Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Văn Áo Lazada. Và hôm nay thì mình giới thiệu các bạn một cái sản phẩm đồ uống khá là tốt cho sức khỏe. Và cái này sản phẩm này thì mình cũng đang sử dụng. Đó chính là trà dâu ngô rau má Hoa Lâm anh em nhé. Rồi, mình đang cầm trên tay một cái sản phẩm nó được khá là nhiều người sử dụng trong cái thời gian gần đây. Thì cái sản phẩm này thì có tác dụng là mát gan giải nhiệt, rất là phù hợp với, nói chung là cái tình trạng bây giờ thì mọi người sử dụng rượu bia khá là nhiều. Và chúng ta cần sử dụng một cái sản phẩm chức năng này giúp nó thanh nhiệt giải độc. Cũng như là do cái không khí hiện nay thì nó cũng khá là ô nhiễm, dẫn đến sức khỏe con người nó cũng giảm sút khá là đáng kể. Và cái sản phẩm này mình nghĩ là một cái sản phẩm chức năng rất là tốt và rất là hữu ích trong cuộc sống hàng ngày. Đầu tiên thì cái trà dâu ngô rau má này thì được sản xuất từ tinh chất dâu ngô này, nước cốt rau má này thì sẽ rất là giàu vitamin C, vitamin K này, canxi và rất nhiều cái khoáng chất. Nó sẽ có tác dụng là lợi tiểu, mát gan, thanh nhiệt, giải độc và hỗ trợ điều trị các bệnh về gan, thận, phù nề, về các bệnh về tiểu tiện này, như là chúng ta bị tiểu tiện ít này, nước tiểu đỏ, trẻ em bị rôn sẩy hay là da chúng ta bị mẩn ngứa chẳng hạn, đều là do những chức năng từ gan, cái chức năng đào thải chất độc nó bị ảnh hưởng. Thì đây là một cái thực phẩm, cái nước uống nó sẽ giúp chúng ta bổ sung cái chức năng của gan và thận. Và như cái tên gọi của nó là trà dâu ngô rau má, nên hai cái thành phần chính của nó anh em sẽ thấy đây, đó chính là dâu ngô và rau má. Tuy nhiên thì ngoài rau má, dâu ngô ra thì cái này nó còn có thêm cả mã đề và được bào chế từ tinh chất dâu ngô rau má, được trồng tự nhiên và kết hợp với gluco, saccharose đó. Và như mọi người đã biết thì trong dâu ngô, tức là cái dâu bắp ấy, thì nó sẽ có rất nhiều vitamin A, vitamin K, B1, B2, B6, pyridioxin và cả vitamin H, nó là bitoin, vitamin C, vitamin P và các flavonoid, axit palmitoleic, isoton, các chất saponin và các setorit như là sitosterol và sitameterol. Nó có cả các chất đắng này, dầu béo này, tinh dầu và nhiều chất vi lượng khác. Đó. Thì mình sẽ đề cập đến hai cái tác dụng. Chúng ta sẽ nói tới hai cái thành phần của cái trà này, đó chính là dâu ngô và rau má. Đầu tiên, cái tác dụng của dâu ngô thì cái dâu ngô nó là một cái giúp chúng ta làm tăng bài tiết mật này, giảm độ nhớt của mật này, tạo điều kiện dẫn mật vào ruột được dễ dàng nhất. Và ngoài ra thì khi uống nước dâu ngô thì nó có tác dụng làm hạ đường huyết, tăng bài tiết nước tiểu và làm cho máu nhanh đông hơn, và có tác dụng rất hiệu quả với người bị ứ mật này, bị sỏi túi mật và lợi tiểu cho các bệnh nhân về thận. Và trong các trường hợp mà bị phù nề ấy, thì mình cũng có thể sử dụng được cái dâu ngô này. Và ngoài ra thì đối với những người mà thường xuyên sử dụng nước dâu ngô ấy, thì sẽ rất tốt cho người bị bệnh sỏi thật hay là sỏi bàng quang và niệu quản, sẽ làm tan các cái sỏi tạo thành do là urat, phosphor và carbonat. Và ngoài ra thì nó có tác dụng cầm máu trong trường hợp mà bị xuất huyết tử cung, nhất là trên cơ địa những người mà chị em bị dễ chảy máu. Rồi tiếp theo mình sẽ nói về cái rau má. Theo y học cổ truyền thì rau má nó có vị đắng và hơi ngọt, và khi đi vào can tỳ vị thì cái rau má nó có sẽ tác dụng là dưỡng ẩm, thanh nhiệt, nhuận gan, giải độc và lợi tiểu. Và đây là một trong những loại rau thông dụng có cái tác dụng là sát trùng giải độc và thanh nhiệt lợi huyết. Ngoài ra thì rau má cũng là một loại dược thảo có tính bổ dưỡng rất là cao, với rất nhiều sinh tố này, khoáng chất và những chất chống oxy hóa, có thể giúp làm dưỡng ẩm, cải thiện trí nhớ, làm chậm sự lão hóa và cải thiện cái vi tuần hoàn và chữa được rất nhiều bệnh về da luôn. Ngoài ra thì rau má thì thường là dùng để làm thuốc bổ dưỡng này, sát trùng này, chữa thổ huyết, tả lị, khí hư, bạch đới, mụn nhọt và rôm sẩy. Và đối với tuần hoàn huyết thì những hoạt chất của rau má thì nó sẽ có tác dụng làm cải thiện cái vi tuần hoàn của các tĩnh mạch, mao mạch và bảo vệ lớp áo trong của thành mạch, làm gia tăng tính đàn hồi của mạch máu. Chính vì vậy mà rau má cũng thường được dùng trong các cái chứng mà tăng áp lực tĩnh mạch với các chi. Đó là hai cái công dụng của cái dâu ngô và rau má này. Bây giờ mình sẽ đi vào chi tiết về cái sản phẩm này. Đây, một cái hộp này thì chúng ta sẽ có một cái sản phẩm là 150g và giá của nó thì vô cùng rẻ luôn. Cái này mình có thể mua ngoài hiệu thuốc, ở trên Lazada, Sen Đỏ, Shopee bán cái này rất là nhiều, thì nó sẽ rơi vào tầm khoảng 14 đến 16 ngàn nhá. Cái lọ này thì mình mua là 15.000 một lọ, khá là rẻ luôn, uống nhòe.
Ở phía trước thì nó sẽ có là cái đây có hai biểu tượng là rau ngô và rau má của Hoa Lâm này. Đó, Phúc Lâm, đây là của công ty. Thành phần của nó thì cũng có cao rau ngô, cao rau má, glucosaccharin và đồng lọ. Công dụng thì là giúp thanh nhiệt, giải độc, mát gan. Tức là nó sẽ lấy từ hai cái nguyên liệu rau ngô rau má này. Và cái sản phẩm này chỉ được sử dụng cho trẻ em là trên 2 tuổi và người lớn nhé. Chúng ta sẽ dùng thay nước, và đặc biệt là đối với những người đái bốt, đái sắt, bị bí tiểu thanh nhiệt. Còn trẻ em dưới 2 tuổi thì cái này phải uống, phải có cái sự tham khảo của bác sĩ. Cách dùng này, mỗi ngày chúng ta sẽ uống từ 2-3 lần, mỗi lần từ 2 đến 4 thìa cà phê, pha với nước lạnh, nước mát, nước ấm, tùy theo sở thích. Như vậy cái trà này chúng ta không nhất thiết là chúng ta phải đun nóng nhá, mình có thể uống luôn với nước mát cũng được. Đấy, và có thể dùng thay nước uống hàng ngày. Đó, rất tốt khi sử dụng lâu dài. Rồi, đây là một chút thông tin của nó. Cái này được sản xuất tại Từ Sơn, Bắc Ninh nhá. Rồi, bây giờ thì mình sẽ đây, mở cho anh xem. Cái này thì là nguyên siêu nhá. Đó, cái nguyên siêu được niêm phong rất là kỹ. Một lọ này uống mỗi lần uống chúng ta sẽ uống 80 đến 100 ml đây này. Đó, 80 đến 100 ml. Tức là anh em uống khoảng một nửa cái chai la vi ấy, cái chai la vi nhỏ nhỏ này, chúng ta pha với cái này là 2-3 thìa uống. Bây giờ mình sẽ uống thử với hai loại. Mình sẽ uống thử với nước lạnh này, 1 cốc này, và nước nóng chúng ta uống 1 cốc xem là nó sẽ như thế nào. Rồi, bây giờ mình sẽ bóc ra nhá. Chúng ta bóc ra và trải nghiệm thử cái này. Nguyên siêu này, trà rau ngô rau má. Đấy. Rồi, trong này nó còn lớp nữa không ạ? Mùi thơm đấy anh ạ. Thơm lắm. Anh em xem này. Đó, trong đó như là mình thử nếm xem cái vị của nó ngọt hay như nào nhé. Nó còn ngọt anh em ạ. Cái này chắc người ta pha cả đường vào hay sao. Rồi, mình sẽ uống thử 2 cốc. Một cốc là mình sẽ uống nước lạnh, một cốc mình sẽ uống nước nóng nhá. Đó. Đây, dùng một tí nước này không? Sôi rồi. Đó, chúng ta sẽ rót ra cái cốc này luôn. Rồi, còn bên này thì mình sẽ đổ nước lạnh nhé. Đó. Rồi, ở đây thì đối với cái trà rau ngô rau má Hoa Lâm này thì mình có 2 kiểu uống. Đây, thứ nhất chúng ta sẽ uống với cái nước lạnh này. Cái nước lạnh mà sao mình đun lên nó sủi cái bọt trắng trắng này. Như cái bia. Rồi, cái thứ hai nữa là chúng ta sẽ uống nóng như này. Vẫn còn có nghi ngút này. Đó. Mình thấy là với cái nước nóng này thì gần như là cái bột trà nó đã than hết rồi, than hết không còn một tí từ gợn nào luôn. Nhưng mà với cái uống lại như này, mình vẫn thấy cái đáy trà nó vẫn còn cái cặn cặn này, mình vớt lên vẫn còn này. Đấy. Ngoài xem nào, ô nó cũng tan luôn này nha, cái này nó hòa tan luôn mà. Màu sắc thì rất là đẹp luôn, nhìn giống kiểu nước trà bí đao. Lại rất rẻ nhá, có 15g hộp này, uống bét cho nhà luôn. Mỗi ngày thì ta uống 2 lần, mỗi lần uống 2 thìa. Đó, mỗi thìa thì uống với 800 đến 100 ml, uống nửa chai la vi nhỏ. Đó, cho các bạn thấy hình dung. Như vậy mỗi cái hộp này mình có thể pha thành một ống to đùng nó đi bán được. Rồi. Cái màu sắc này, đó. Đây là uống nóng nhá. Đây uống lạnh này, nóng này. Màu sắc thì không khác gì nhau đâu. Nhưng mà cảm nhận của mình thấy mình sẽ ngửi. Chúng ta xem cái mùi vị như nào. Có cái mùi rau ngô. Cái này thì nó có cái mùi như mùi thuốc ấy. Như vậy mình thấy là cái mùi uống nóng là thơm hơn. Uống lạnh này, mùi nó nhái kiểu gì? Mùi nhái. Uống nóng thì thơm này, uống nóng nó ra vị trà này. Lại uống thì uống lạnh nó còn sủi bọt. Bây giờ mùi thì mùi thơm nhá.
Rồi chúng ta sẽ thử với cái trà dâu ngô rau má. Nó lạnh để xem cái vị nhá, đỡ chuông này bao giờ. Nó có vị ngọt, giống kiểu nước trà bí đao không ạ? Vị y chang nước trà bí đao, thơm lắm. Vị giống trà bí đao. Thực sự mình không cảm nhận thấy cái mùi hăng hăng của rau má hay là cái vị nước dâu ngô đâu, mà uống nó như kiểu trà bí đao. Nó ngọt ngọt mát mát cay, uống cũng ngon lắm, dễ uống lắm. Uống lạnh như nào? Thực sự là uống lạnh này, uống nóng nó ra vị khác nhau ấy. Uống cái nóng này nó ra cái vị của trà á, kiểu trà đạo. Sửa cái gì to sao? Xem nhỏ quá không? Đây này. Nhưng mà uống nóng thì nó lại không ngọt như là uống cái lạnh này. Không hiểu sao lại thế. Mình thấy uống nóng này nó ra vị trà nhiều hơn, nhưng mà nó không ngọt như là cái uống lạnh này. Cái uống lạnh này thì giống như trà bí đao luôn, còn ngọt mát mát. Nhưng mà uống nóng này thì nó lại ra cái vị như kiểu trà đạo. Nó cũng mát mát rồi. Cảm nhận của mình nhá, thì mình thích cái mùi của cái uống nóng này, nhưng mà cái vị thì mình thích cái vị ngọt ngọt của cái thằng uống lạnh này hơn. Cái này tùy mọi người nhá, có thể uống nước lạnh hay nước nóng ạ. Mình sẽ uống 3 loại thôi: nước lạnh này, nước mát này, nước ấm hay nước nóng, như vậy là 4: lạnh, mát, ấm, nóng. Đó, ở đây mình pha thành 2 cốc thôi, nóng hoàn toàn này, nước này, nước mát này. Đó, tùy chúng ta uống với nhau. Công dụng thì mình cũng chia sẻ rồi, công dụng chính của nó là mát, gan, giải nhiệt. Đó, cái hai cái vị dâu ngô, rau má hay là cái vị mát này. Còn cái vị thuốc thì mình cũng đã phân tích từ đầu rồi. Dâu ngô thì nó có tác dụng gì, rau má không tác dụng gì. Thực sự là quá rẻ luôn anh em, 15 nghìn một lọ này, uống best cho nhà luôn, uống hết tốt đấy chứ. Ngon lắm. Theo mình thì mọi người nên uống kiểu mát mát này, uống nó ngọt hơn. Chứ nếu uống kiểu nóng này thì nó cũng thơm đấy, nhưng mà uống nó nhạt lắm. Hoặc là mình thử uống mấy đá nhiều, chứ thử uống mấy đá xem nha. Uống kiểu nó khai trà bí đao rồi các bạn, y hệt trang cái vị trà bí đao luôn. Cái trà lon Wonder Farm xinh xanh ấy, uống như chang. Mát mát ngọt ngọt. Dễ uống lắm. Cái này thì mình có thể mua ở hiệu thuốc này, Shopee, Sen Đỏ bán rất là nhiều luôn. Trên Shopee như có hay Lazada không shop bán chỉ có mấy nghìn, 13 nghìn. Còn nếu mình mua hiệu thuốc này, họ ghi là giá này 15k một lọ. Đó, cho anh em có thể uống đặc biệt mùa hè nhá. Tuy ra mình chỉ uống cho các cháu trên 2 tuổi nhá, các cháu dưới nhỏ nhỏ hơn ấy. Tại vì dưới 2 tuổi thì các cháu cơ địa, các cháu nói chung là các cái cơ quan nó cũng chưa được hình thành hết cái chức năng nó chưa hoạt động tốt, nên là uống phải lưu ý. Còn trẻ em trên 2 tuổi thì uống thoải mái. Ngon lắm chị uống, mình có thể là uống thay cho nước lọc. Nó ngon ngọt này thì các cháu cũng rất là thích uống. Vài ông này sao bảo là trà bí đao, bố ông nào cũng chả biết là trà bí đao hay là cái trà dâu ngô rau má này. Uống ngon cứu đấy, mát mát ngọt ngọt thơm thơm. Anh tôi chỉ uống lạnh hơn thôi. Tại vì thường cái trà thanh nhiệt này người ta sẽ uống vào mùa hè, ở mùa hè nó sẽ nóng. Còn mùa đông thì chúng ta sẽ uống nóng này, nhưng mùa đông thì chắc là áo dưa thì uống cũng được. Ngon lắm chị uống lắm. Ngon. Cái này như trong này nó có cả đường hay sao ấy. Có glucose này, cái này là đường anh em, saccharose vừa đủ một lọ. Ngon. Cái này ý, mình nghĩ rằng cái bột dâu ngô này người ta xay ra, cái rau má người ta xay ra xong người ta viên nó là cái tinh bột ấy, cái tinh bột của dâu ngô và cái tinh bột của dâu má. Đó, người ta thêm đường các thứ nữa, đóng thành một lọ này, uống nói chung là giải nhiệt tốt, mát, dễ uống, nói chung là cũng dễ uống nữa, không ngọt, uống nó chỉ ngọt, nó gọi là nó uống nó chỉ hơi mát mát thôi, không ngọt sắc đâu. Còn yên tâm, rất nhiều người sợ uống ngọt ấy, thì cái này uống nó chỉ mát mát thôi, rất là dễ chịu. Và hộp này là 150g nhá, wow, nhiều phết đấy. Mỗi lần mình dùng mình chỉ cần 2 thìa thôi, đó, chỉ cần uống đến 2 thìa thôi, 2 thìa thôi, đó. Đây, mấy lúc mình pha chưa hết nửa lọ. Có lắm. Thôi làm một hơi đã xong kết thúc video thôi. Uống nước thì cốc này đi. Chúng ta sẽ có một sự kết hợp cả nóng cả lạnh. Cái này giờ sẽ ra thì nó bấm này. Không ngon, uống mát ngon hơn. Uống nóng này nó bị nhạt trà đi, nó nhạt cái vị ngọt đi. Rồi, như vậy ngày nay chúng ta đã vừa trải nghiệm cái sản phẩm trà dâu ngô rau má của Hạ Lâm. Mình cũng đã chia sẻ về cách công dụng của từng cái vị như là dâu ngô rau má như nào, và cũng chia sẻ với anh em về cách sử dụng cái trà này. Chúng ta sẽ có 2 cách, là vừa uống 4 cách chứ,
uống nóng, uống ấm, uống mát và uống lạnh. Đó. Cũng như là chia sẻ cảm nhận vì cái trà này thực sự nó rất là dễ uống, mát, uống nó có hơi vị ngọt thanh thanh mát và uống có vị giống cái trà bí đao. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay với các bạn nhớ like, subscribe kênh và chờ đón các video tiếp theo.